cầu mong trong túi có tiền, ai mời yêu bỉ không phiền cháu con, tuổi già được bớt canh ngon, cao lương hải vị có còn đáng đâu. Ba mong như ý sở cầu, cầu mong con cháu dễ dâu đầy nhà, ba mong cầu lúc tuổi già cơm ngon canh ngọt con cháu vương gia kính mời. Cầu mong gần chợ ra chơi, gần sông tắm mát, gần nơi đi về, ai về thăm mẹ quê ta, chiều nay có đứa con xa nhớ bầm, bầm ơi có rét không bầm, hiu hiu gió núi râm râm mưa phùn, bầm ra ruộng cấy bầm run, sân lội dưới bùn thấy cấy mạ non, mạ non bầm cấy mấy đòn, ruột gan bầm lại thương con mấy phần, mưa phùn nước áo tư thân, mưa bao nhiêu hạt thương bầm mấy nhiêu, bầm ơi sớm sớm chiều chiều, thương con bầm chớ le nhiều bầm nghe, con đi trong núi ngàn khe, không bằng muốn nỗi trái tê lòng bầm, con đi đánh giặc mười năm, không bằng khó nhọc đời bầm sáu mươi, con ra tiền tuyến xa xôi, yêu bầm yêu nước cả đôi mẹ hiền, nhớ con bầm yên tâm nhé, bầm của con mẹ vệ quốc quân, con đi xa cũng như gần, anh em đồng chí quây quần là con, bầm ơi cùng khúc ruột mềm, có con có mẹ có thêm đồng bào, con đi những bước gian lao, xa bầm con lại có bao nhiêu bầm, bao bà cụ tử tâm là mẹ, yêu quý con như đẻ con ra, cho con nào áo nào quà, cho củi con sưởi cho ngà con ơi, con đi con lớn lên rồi, chỉ xương bầm ở nhà ngồi nhớ con bầm nhé đừng buồn, giặc tan con lại sớm hôm cùng bầm, mẹ già tóc bạc hoa dâm, chiều nay chắc cũng nghe thầm tiếng con, mã đáo vui vẻ thành công rất đẹp xinh xinh. Vinh Hoàng, Vinh Tạnh nha. Hôm nay là ngày sinh nhật 103 tuổi của mẹ kính yêu của chúng con. Chúng con xin thành tâm kính chúc mẹ sống bách niên giai lão, thọ tỷ Nam Sơn, con cháu đầy nhà, sống lâu trường thọ. Con tặng mẹ. Chúc mừng sinh nhật mẹ. Chúc mừng sinh nhật mẹ. Chúc mừng sinh nhật mẹ.